Hãy tưởng tượng một nơi mà nước là mạch sống, tràn ngập các loài thực vật và động vật độc đáo. Đó chính là các vùng đất ngập nước. Các vùng đất ngập nước bao gồm đầm lầy, rừng ngập màn, đồng bằng và thậm chí cả rắn san hô. Năm 1971, các quốc gia trên thế giới đã tập trung tại Ramsar, Iran để ký Công ước Ramsar, một hiệp ước quốc tế nhằm bảo vệ các hệ sinh thái quan trọng này. Một khu Ramsar là một vùng đất ngập nước được công nhận có tầm quan trọng quốc tế theo công ước này. Việc chỉ định này thể hiện cam kết sử dụng khôn ngoan và bảo tồn cho các thế hệ tương lai. Mục tiêu chính, ngăn chặn sự mất mát các vùng đất ngập nước trên toàn cầu và bảo tồn những vùng còn lại thông qua hành động quốc gia và hợp tác quốc tế. Khi một quốc gia như Việt Nam chỉ định một khu Ramsar, quốc gia đó cam kết duy trì đặc điểm sinh thái và quản lý bền vững. Điều này không có nghĩa là loại trừ con người, mà là khuyến khích sử dụng khôn ngoan, cân bằng nhu cầu của con người với việc bảo tồn thiên nhiên. Để đủ điều kiện, một vùng đất ngập nước phải đáp ứng ít nhất một trong 9 tiêu chí nghiêm ngặt, chẳng hạn như hỗ trợ số lượng lớn chim nước hoặc các loài quý hiếm. Những tiêu chuẩn này đảm bảo rằng chỉ những vùng đất ngập nước có giá trị sinh thái nhất mới nhận được danh hiệu Ramsar. Các khu Ramsar không chỉ là những nơi được bảo vệ, chúng đại diện cho một triết lý bảo tồn. Các vùng đất ngập nước rất cần thiết để làm sạch nước, kiểm soát lũ lụt, hỗ trợ đa dạng sinh học và duy trì sinh kế. Hiểu về các khu Ramsar giúp chúng ta đánh giá cao giá trị to lớn của chúng và trách nhiệm chung của chúng ta trong việc bảo vệ chúng. Bằng cách bảo vệ những thế giới nước này, chúng ta đảm bảo lợi ích của chúng sẽ tồn tại qua nhiều thế hệ. Đối với Việt Nam, với bờ biển dài và các đồng bằng sông rộng lớn, các khu Ramsar là trái tim đa dạng sinh học của đất nước chúng ta. Những vùng đất ngập nước này là môi trường sống quan trọng cho các loài quý hiếm và có nguy cơ tuyệt chủng, đồng thời là điểm dừng chân quan trọng cho các loài chim di cư dọc theo đường bay Đông Á-Úc. Nếu không có các vùng đất ngập nước khỏe mạnh, chu kỳ sống của vô số loài sẽ bị phá vỡ, đe dọa di sản thiên nhiên của chúng ta. Các khu Ramsar cũng cung cấp các dịch vụ hệ sinh thái thiết yếu, rừng ngập mặn che chắn các cộng đồng ven biển khỏi bão và các đồng bằng hấp thụ nước lũ trong mùa mưa. Các vùng đất ngập nước làm sạch nước, giữ lại chất ô nhiễm và hỗ trợ nông nghiệp và thủy sản, mang lại lợi ích trực tiếp cho hàng triệu người Việt Nam. Đất đai màu mỡ của các đồng bằng là xương sống của sản xuất lúa gạo, đảm bảo an ninh lương thực quốc gia. Du lịch sinh thái ở những nơi như Tràm Chim và Vân Long mang lại sự phát triển bền vững và việc làm cho các cộng đồng địa phương. Trong bối cảnh biến đổi khí hậu, các khu Ramsar là tuyến phòng thủ đầu tiên của chúng ta. Rừng ngập mặn lưu trữ carbon, các vùng đất ngập nước chống lại mức nước biển dâng và bão. Bảo vệ và phục hồi các vùng đệm tự nhiên này là một khoản đầu tư chiến lược vào an toàn và thịnh vượng của quốc gia chúng ta. Sức khỏe của các vùng đất ngập nước của chúng ta liên quan trực tiếp đến sự thịnh vượng kinh tế và khả năng phục hồi của chúng ta. Bảo tồn các khu Ramsar là vấn đề có tầm quan trọng quốc gia đối với môi trường, kinh tế và tương lai của chúng ta. Việc bảo vệ chúng là điều cần thiết cho sự tăng trưởng và an ninh liên tục của Việt Nam. Các vùng đất ngập nước của chúng ta không chỉ là khu bảo tồn thiên nhiên, chúng rất quan trọng đối với lối sống của chúng ta. Ở miền Bắc Việt Nam, các khu Ramsar thể hiện cam kết của chúng ta đối với bảo tồn vùng đất ngập nước. Vườn quốc gia Xuân Thủy, khu Ramsar đầu tiên của đất nước, là một vùng đất ngập nước ven biển nổi tiếng với rừng ngập mặn và bãi bùn. Đây là điểm dừng chân quan trọng cho hàng chục nghìn loài chim nước di cư, bao gồm cả loài cò thìa mặt đen đang có nguy cơ tuyệt chủng. Khu bảo tồn thiên nhiên đặt ngập nước Vân Long ở Ninh Bình nổi tiếng với các khối đá vôi và là thành trì cuối cùng của loài vốc mông trắng đang có nguy cơ tuyệt chủng cực kỳ cao. Vùng nước yên bình và phong cảnh ngoạn mục của nó làm cho nó trở thành một kho báu quốc gia. Vườn quốc gia Ba Bê với trung tâm là hồ nước ngọt tự nhiên lớn nhất Việt Nam, được bao quanh bởi những khu rừng tươi tốt và núi đá vôi. Họ hỗ trợ các loài cá độc đáo và là nơi trú ẩn cho nhiều loài động vật hoang dã. Các cộng đồng người Tày địa phương sống hòa hợp với thiên nhiên, bảo tồn cả di sản văn hóa và thiên nhiên. Các khu Ramsar phía Bắc này, từ đồng bằng ven biển Xuân Thủy đến các khối đá vôi Vân Long và hồ núi Ba Bê, làm nổi bật sự đa dạng của các vùng đất ngập nước Việt Nam. Mọi khu bảo vệ các loài và môi trường sống độc đáo, đóng vai trò là phòng thí nghiệm sống cho nghiên cứu và giáo dục. Tình trạng Ramsar của chúng mang lại sự hỗ trợ quốc tế và củng cố nỗ lực bảo tồn của chúng ta. Chúng là những điểm tựa quan trọng trong mạng lưới khu bảo tồn của chúng ta, bảo vệ di sản thiên nhiên miền Bắc Việt Nam. Việc bảo tồn chúng đảm bảo những kho báu này tồn tại cho các thế hệ tương lai. Ở miền Nam Việt Nam, các vùng đất ngập nước tạo thành xương sống sinh thái của đồng bằng sông Cửu Long. Vườn quốc gia Tràm Chim là thiên đường cho các loài chim, đặc biệt là loài sêu đầu đỏ hùng vĩ, loài chim bay cao nhất thế giới. Việc quản lý công viên mô phỏng chu kỳ lũ tự nhiên, tạo ra môi trường sống lý tưởng cho hàng trăm loài chim. Vườn quốc gia U Minh Thượng bảo tồn một trong những khu rừng tràm thần bùn lớn cuối cùng, với cây tràm và các loài động vật hoang dã độc đáo thích nghi với vùng nước có tính axit. Nó hoạt động như một miếng bột biển khổng lồ,
lưu trữ và giải phóng nước ngọt quan trọng cho khu vực. Vườn quốc gia Mũi Cà Mau, ở cực nam của đất nước, bảo vệ các khu rừng ngập mặn rộng lớn và bãi bùn ven biển. Những khu rừng ngập mặn này nằm trong số những khu rừng nguyên sơ nhất Đông Nam Á, đóng vai trò là nơi sinh sản cho cá, tôm và cựa. Vị trí của công viên rất quan trọng cho sự hình thành đạt, vì trầm tích sông Mekong tạo ra đất mới. Tràm chim U Minh Thưởng và Mũi Cà Mau đại diện cho 3 loại vùng đất ngập nước quan trọng: đồng cỏ, rừng tràm thân bùn và rừng ngập mặn. Mọi loại hỗ trợ đa dạng sinh học, điều tiết nước và duy trì sinh kế địa phương. Tình trạng Ramsar của chúng làm nổi bật tầm quan trọng toàn cầu của chúng và nhu cầu cấp thiết về quản lý bền vững. Bảo vệ các khu vực này là chìa khóa cho khả năng phục hồi và tương lai của đồng bằng sông Cửu Long. Mặc dù có tầm quan trọng, các khu Ramsar của Việt Nam đang đối mặt với những mối đe dọa ngày càng tăng. Mất môi trường sống là vấn đề cấp bách nhất. Các vùng đất ngập nước đang bị chuyển đổi cho nông nghiệp, nuôi trồng thủy sản và phát triển đô thị. Rừng ngập mặn bị chặt phá, đầm lầy bị thoát nước và môi trường sống tự nhiên bị phá hủy, đầy các loài đen bờ vực tuyệt chủng. Ô nhiễm từ nông nghiệp, công nghiệp và rác thải nhựa làm ô nhiễm nước, gây hại cho động vật hoang dã và phá vỡ hệ sinh thái. Khai thác quá mức, đánh bắt cá không bền vững, săn trộm và buôn bán động vật hoang dã trái phép càng gây căng thẳng cho các môi trường dễ bị tổn thương này. Các phương pháp đánh bắt cá hủy diệt và săn bắn đe dọa các loài mang tính biểu tượng và làm suy yếu công tác bảo tồn. Biến đổi khí hậu bao trùm tất cả, với mức nước biển dâng cao, lượng mưa thay đổi và thời tiết cực đoan làm gián đoạn chu kỳ vùng đất ngập nước. Các vùng đất ngập nước ven biển có nguy cơ bị ngập lụt và nhiễm mặn, trong khi hạn hán và bão đe dọa các khu vực nội địa. Những thách thức này khuếch đại lẫn nhau, làm cho công tác bảo tồn trở nên phức tạp hơn. Sự sống còn của các vùng đất ngập nước của chúng ta phụ thuộc vào hành động khẩn cấp, phối hợp. Bảo vệ các khu Ramsar không chỉ là về thiên nhiên, đó là về việc bảo vệ tương lai của chúng ta. Mỗi mối đe dọa đối với những khu bảo tồn này đều là mối đe dọa đối với hạnh phúc của chúng ta. Thời gian để hành động là bây giờ. Các hoạt động của con người và sự phát triển nhanh chóng gây áp lực rất lớn lên các vùng đất ngập nước của Việt Nam. Các thành phố mở rộng cơ sở hạ tầng và công nghiệp thường ưu tiên lợi ích ngắn hạn hơn là lợi ích sinh thái dài hạn. Đường xá và đập ngăn sông làm phân mảnh môi trường sống và thay đổi dòng chảy của nước, làm gián đoạn toàn bộ hệ thống vùng đất ngập nước. Nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản thâm canh làm tăng năng suất nhưng phải trả giá bằng môi trường cao, chất thải hóa học làm ô nhiễm sông và tạo ra các vùng chết. Phá rừng ngập mặn để nuôi tôm phá hủy các môi trường sống quan trọng của các loài non. Nhiều người vẫn coi vùng đất ngập nước là đất hoang, đánh giá thấp những lợi ích thực sự của chúng. Sự thiếu nhận thức này cản trở công tác bảo tồn và quản lý bền vững. Quản lý nước xuyên biên giới, đặc biệt ở sông Mekong, làm tăng thêm sự phức tạp, các đập thượng nguồn làm thay đổi dòng chảy và trầm tích, đe dọa các vùng đất ngập nước hạ nguồn. Những vấn đề này đòi hỏi sự hợp tác quốc tế và sự thay đổi trong nhận thức. Chỉ bằng cách nhận ra giá trị của vùng đất ngập nước, chúng ta mới có thể đảm bảo sự sống còn của chúng. Việt Nam đã phát triển một chiến lược mạnh mẽ để bảo vệ các vùng đất ngập nước của mình. Các luật môi trường mạnh mẽ và các kế hoạch hành động quốc gia cung cấp nền tảng cho công tác bảo tồn. Một mạng lưới các khu bảo tồn, bao gồm các khu Ramsar, được quản lý bởi các hội đồng chuyên trách giám sát tuần tra, nghiên cứu và phục hồi môi trường sống. Trong lại rừng ngập mặn và phục hồi môi trường sống là những hành động quan trọng tại chỗ, nghiên cứu khoa học và giám sát, hướng dẫn quản lý thích ứng và đảm bảo bảo tồn hiệu quả. Hợp tác quốc tế mang lại chuyên môn, tài trợ và hỗ trợ để giải quyết các thách thức xuyên biên giới. Cam kết của Việt Nam đối với các hiệp ước toàn cầu củng cố nỗ lực của chúng ta. Bảo vệ vùng đất ngập nước đòi hỏi khoa học, luật pháp và sự hợp tác. Cùng nhau, những chiến lược này bảo vệ di sản thiên nhiên của chúng ta. Công tác bảo tồn thành công khi tất cả mọi người cùng tham gia. Các cộng đồng địa phương là những người bảo vệ tuyến đầu, mang kiến thức truyền thống và tinh thần quản lý đến các khu Ramsar. Các mô hình đồng quản lý trao quyền cho cộng đồng chia sẻ trách nhiệm và lợi ích với các cơ quan quản lý công viên, giáo dục và sinh kế thay thế, như du lịch sinh thái và nuôi trồng thủy sản bền vững, giúp giảm áp lực lên tài nguyên thiên nhiên. Khi mọi người thấy lợi ích trực tiếp, họ trở thành những người ủng hộ nhiệt tình cho công tác bảo tồn. Các tổ chức phi chính phủ, cả trong nước và quốc tế, cung cấp chuyên môn, tài trợ và các giải pháp sáng tạo. Họ lấp đầy khoảng cách giữa chính phủ và cộng đồng, dẫn dắt các dự án phục hồi, nghiên cứu và giáo dục. Sự hợp tác giữa chính phủ, các tổ chức phi chính phủ và cộng đồng tạo ra sức mạnh tổng hợp mạnh mẽ. Cách tiếp cận đa bên này là chìa khóa cho thành công lâu dài. Bằng cách làm việc cùng nhau, chúng ta xây dựng một phong trào bền vững để bảo vệ môi trường. Đoàn kết là sức mạnh lớn nhất của chúng ta trong việc đối mặt với các thách thức bảo tồn. Các khu Ramsar của Việt Nam, từ núi phía Bắc đến đồng bằng phía Nam, là những kho báu về vẻ đẹp và đa dạng sinh học. Những vùng đất ngập nước này hỗ trợ nền kinh tế của chúng ta, bảo vệ chúng ta khỏi thiên tai và định hình bản sắc quốc gia của chúng ta. Nhưng di sản này rất mong manh và đang bị đe dọa.
Trách nhiệm bảo vệ nó là của chúng ta. Những lựa chọn ngày hôm nay sẽ định hình cảnh quan ngày mai. Phát triển bền vững phải cân bằng tăng trưởng kinh tế với bảo vệ môi trường. Chúng ta phải tích hợp giá trị của thiên nhiên vào mọi quyết định, từ quy hoạch đô thị đến nông nghiệp. Mọi người đều có vai trò, giảm sử dụng nhựa, hỗ trợ du lịch bền vững và giáo dục người khác về vùng đất ngập nước. Những hành động nhỏ được nhân lên, tạo ra sự thay đổi mạnh mẽ. Hãy cùng cam kết trở thành những người quản lý tốt hơn đất đai và nguồn nước của chúng ta. Cùng nhau chúng ta có thể đảm bảo sâu đầu đỏ vần duyên dáng ở Tràm Chim, vốc mông trắng phát triển mạnh ở Vân Long và rừng ngập màn bảo vệ mũi Cà Mau. Tương lai của thiên nhiên Việt Nam nằm trong tay chúng ta. Hãy hành động ngay bây giờ với sự đoàn kết và lòng dũng cảm để bảo vệ kho báu không thể thay thế này vì một ngày mai xanh, khỏe mạnh và thịnh vượng.